Di Đà Phật. A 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 Di Đà Phật. Đà Phật. Lúc ốm đau mẹ
không sao nghĩ bàn. Thuốc thang luôn chịu cơ hàng, thấy con mạnh khỏe hơn ngày hoang vui mừng. Khuyên con ăn ở có chừng, nào là trai gái giữ thuần nết na. Dạy con khắp hết việc nhà, mẫu từ tự hiếu thuận hòa nên dân. Bây giờ nhìn năm mộ xanh na mộ đầy có mọc chung quanh bịt bùng. Về nhà thấy dạng chân dung, đèn hương khói tỏa nhớ cùng mẫu thân. Nhớ mẹ đau khổ muôn phần, tìm đâu gặp đàn mẫu thân dễ dàng. Lòng con thương nhớ khóc than, cơm dân ba bác phải vang mẹ dùng. Làm sao trả thảo bao ân, đôi hàng châu lụy tuôn dòng thở than. Đêm thâu giấc mộng mơ màng, giật mình thức giấc bàng hoàng năm canh. Mẹ đã về chốn Diêm Thành, bỏ con dương thể cam đành xót xa. Ruột đau tự đoạn thiết tha, nhớ thương tự mẫu lệ xa khôn cầm. Năm canh con trẻ đang nằm, áo khô nước mắt ướt đầm như mưa. Hồn về chính suối xa đưa, Diêm La quỷ sứ ngưu lừa gớm ghê. Vàng cũng gọi là quê, ai ai không khỏi đó về khổ thân. Làm con bao hiếu chuyên cần, nguyện cầu Phật tổ oai thần cứ. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, thượng báo tứ trọng ân, hạ tế tam đồ khổ,
nhược hữu kiến văn giả, tất phát bồ đề tâm, tận thử nhất báo thân, đồng sanh cực lạc quốc. Nam mô A Di Đà Phật.